Châu Âu chúng ta biết đến bây giờ là một châu Âu hiện đại, sạch sẽ, nhưng châu Âu đã từng rất bẩn, bẩn khủng khiếp, giống như nơi nào cũng là nhà vệ sinh. Hôm nay chúng ta sẽ cùng nhảy lên cỗ máy thời gian, quay về châu Âu thời Trung Cổ. Cái thời mà bẩn không chỉ là một từ, mà còn là cả một lối sống, một nghệ thuật, một di sản. Mà nếu bạn sống ở đó, chắc chắn bạn sẽ không dám bước chân ra đường mà không bịt mũi. Hãy tưởng tượng một thế giới không có xà phòng thơm, không có nhà vệ sinh xả nước. Và tất nhiên chỉ có mùi hôi, rác rưởi và những con người sống chung với nó như không có bất kỳ chuyện gì xảy ra. Đó chính là châu Âu thời Trung Cổ. Hãy bắt đầu bằng đường phố, nơi mà nếu bạn nghĩ giao thông kẹt xe ngày nay là tệ thì bạn chưa thấy đâu. Tưởng tượng bạn đang đi bộ ở một thị trấn nhỏ tại Anh vào thế kỷ 13. Trời mưa lất phất, đường lầy lội và bạn vừa đặt chân xuống thì bẹp. Một đống phân tươi rói đã bám đầy vào giày của bạn. Bạn ngẩng lên định chửi, nhưng xung quanh ai cũng bình thản. Tại sao ư? Vì đó là chuyện thường tình. Đường phố thời Trung Cổ không phải là đường mà là cống lộ thiên. Người ta đổ đủ mọi thứ ra đường, phân người, phân ngựa, nước tiểu, xương cá, rau củ thối, thậm chí cả xác lợn chết hay là chó hoang bị xe ngựa cán nát. Ở London vào thế kỷ 14 có một con phố tên là Sweetburn Lane. Đúng như tên gọi của nó là nơi người ta đổ phân thoải mái. Có lần chính quyền đã phải ra lệnh cấm đổ rác bừa bãi vì chất thải cao đến mức xe ngựa không đi qua nổi. Nhưng có ai nghe đâu, người dân vẫn vô tư biến đường thành bãi rác. Những khu chợ thì còn kinh khủng hơn. Ở Paris, những khu chợ như Le Hons nổi tiếng với mùi thịt ôi thiêu. Thịt treo lủng lẳng vài ngày, ruồi bu đen, máu nhỏ tòng tòng xuống đất. Năm 1182, vua Philip Augustus đi ngang qua, suýt ngất vì mùi hôi thối, phải ra lệnh dọn dẹp. Nhưng dọn kiểu gì khi cả thành phố như một thùng rác khổng lồ. Người bán hàng còn sáng tạo ra cách tái chế. Thịt hỏng thì cắt phần thối đi, ướp thêm muối và bán tiếp. Khách mua về nấu ăn mà không biết mình vừa nuốt cả ổ vi khuẩn. Rồi có chuyện nước thải nữa. Dân chúng dùng một thứ được gọi là chamber pot, tức là cái bồ ở trong nhà. Đêm đến họ tè hoặc ị vào đó, rồi sáng ra mở cửa sổ và xoẹt. Cái thứ chất thải cuối cùng trong quá trình tiêu hóa của con người được đổ thẳng xuống đường. Dạo phố xong thì hãy bước vào nhà. Bạn nghĩ nhà thời Trung Cổ ấm cúng như trong những bộ phim? Hãy quên đi. Nhà dân thường làm bằng gỗ mục, mái tranh ướt át, sàn đất ẩm mốc. Mùa đông lạnh thấu xương, mùa hè thì nóng như lò nung. Và bạn không bao giờ ở một mình, bạn có đồng đội. Đó là chuột, bọ chét, giận, gián và đủ thứ côn trùng. Về mùi trong nhà, đó là hỗn hợp của mồ hôi, khói từ lò sưởi cháy củi ướt, mùi thức ăn ôi thiêu và cả mùi cơ thể chưa tắm cả tháng. Một anh chàng nông dân thời Trung Cổ có thể mặc nguyên bộ áo len từ mùa thu đến mùa xuân, mồ hôi thấm đẫm, bốc mùi đến mức đứng cách 5 mét vẫn ngửi thấy. Quần áo thì bẩn kinh khủng, đôi khi cứng đơ như áo giáp vì mồ hôi khô lại. Nhà giàu thì khá hơn một chút, họ có tường đá, lò sưởi to, thậm chí có bô sứ xịn. Nhưng đừng tưởng là sạch. Trong lâu đài, nhà vệ sinh chỉ là một cái lỗ ở trên tường, thải thẳng xuống hào nước ở bên dưới và nó rơi tự do trong không trung như vậy. Gió mà thổi mạnh quá thì áo giáp của các hiệp sĩ có khi cũng nhuốm màu vàng cũng nên. Nhà cũng còn nhiều chuyện thú vị nữa, đó là giường ngủ. Dân nghèo thì ngủ trên rơm, mà rơm thì đầy giận và bọ chét. Những gia đình ở Anh thường phải đốt rơm mỗi tháng vì giận quá nhiều, cắn cả đêm không ngủ được. Nhà giàu thì sẽ dùng nệm lông chim, nhưng cũng chẳng giặt bao giờ. Những quý bà phát hiện ra cả ổ bọ chét ở trong nệm, nhưng chỉ bảo người hầu rũ qua rồi ngủ tiếp là chuyện bình thường. Sạch sẽ không nằm trong từ điển của họ. Tắm rửa thì lại là một chủ đề quá dài. Dân chúng không thích tắm. Họ tin rằng nước sẽ mở lỗ chân lông và nó khiến cho những thứ độc hại xâm nhập vào cơ thể. Thánh Bernard, một nhà tu hành thế kỷ 12 từng nói rằng tắm nhiều làm tâm hồn dơ bẩn. Và hậu quả là cả làng cả xã bốc mùi như chuồng lợn. Những người đàn ông bình thường có thể không tắm cả năm, thậm chí rửa tay, rửa mặt khi cần mà thôi. Nước sạch hiếm, đun nước nóng thì tốn củi, mà củi thì cũng rất đắt. Còn nhà giàu thì họ có một sự kiện đặc biệt, đó là ngày tắm, nhưng cũng chỉ vài lần mỗi năm. Một gia đình quý tộc thì cả nhà chen chúc trong một thùng gỗ to, nước đục ngầu với xà phòng làm từ mỡ lợn và tro. Người hầu đổ nước nóng vào, cả nhà ngồi đó vừa ngâm vừa trò chuyện, nước nguội thì thay phiên nhau ra. Xong xuôi, nước đó còn được giữ lại để giặt đồ hoặc là tưới cây. Vua chúa châu Âu thời Trung Cổ cũng không phải là hình mẫu của sự sạch sẽ, dù họ sống trong cung điện và có điều kiện hơn dân thường rất nhiều. Người ta thường nghĩ rằng vua chúa thì phải thơm tho, tắm rửa hàng ngày như trong các bộ phim, nhưng thực tế thì không hẳn là như vậy. Louis XIV, vị vua nổi tiếng của nước Pháp thế kỷ 17, dù là thời kỳ hậu Trung Cổ, nhưng thói quen này vẫn kéo dài từ trước.
Ông được mệnh danh là vua mặt trời với cung điện Versailles lộng lẫy. Nhưng bạn có tin nổi không? Ông cực kỳ lười tắm. Các ghi chép lịch sử cho thấy ngài cả đời chỉ tắm toàn thân có vài lần. Ông chỉ thích lau người bằng khăn ướt thấm rượu hoặc nước hoa hơn là ngâm mình ở trong nước. Bác sĩ khuyên ông tắm để chữa bệnh đau đầu, nhưng ông từ chối và bảo rằng nước sẽ làm ta yếu đi. Thay vào đó, ông dùng những mùi nước hoa nồng nặc để lấn át mùi cơ thể và mặc áo lụa dày để che đi sự bẩn thỉu. Ở Tây Ban Nha thời Trung Cổ, nữ hoàng Isabella đệ nhất vào thế kỷ 15, người nổi tiếng tài trợ cho chuyến đi của Columbus, cũng có câu chuyện tắm rửa đáng kinh ngạc. Bà từng thề rằng sẽ không tắm hay thay quần áo cho đến khi quân Tây Ban Nha hoàn thành trận chiến với người Moor ở Granada. Cuộc chiến kéo dài 10 năm và dù không rõ bà có giữ hoàn toàn lời hứa của mình hay không, các cận thần kể rằng mùi từ bà đôi khi khiến họ phải đứng xa vài mét khi họp bàn. Quần áo của bà ban đầu là áo lụa trắng tinh, cuối cùng chuyển thành màu xám xịt, màu cháo lòng vì mồ hôi và bụi bẩn. Khi Granada thất thủ, bà mới chịu tắm. Có lẽ là lần tắm hiếm hoi trong cả thập kỷ của bà. Vua Henry đệ 8, vị vua Anh thế kỷ thứ 16 với 6 bà vợ, cũng không phải là fan của việc tắm rửa. Dù ông sống trong cung điện lộng lẫy, ông thường chỉ tắm vài lần mỗi năm. Các ghi chép cho thấy ông thích để bác sĩ chữa bệnh bằng cách lau người bằng khăn nóng hơn là ngâm nước. Ông bị ám ảnh với sức khỏe, nhưng lại không liên hệ được việc mùi cơ thể của mình và cái chân loét mưng mủ của mình thực sự đến từ việc thiếu vệ sinh. Đó là quý tộc, còn dân nghèo thì có một kiểu tắm gọi là tắm khô. Họ lấy khăn lau qua người, hoặc mùa hè nóng quá thì nhảy xuống sông. Nhưng sông thì sạch thế nào nổi. Sông thêm ở London đầy rác, xác động vật và phân người thì cứ trôi lềnh bềnh. Ăn uống cũng là một cuộc phiêu lưu sinh tồn. Dân chúng chủ yếu ăn bánh mì, cháo và chút thịt nếu họ may mắn. Nhưng bánh mì thời đó không trắng tinh như bây giờ, mà nó đầy cám, đôi khi lẫn cả cát và đá nhỏ từ cối xay. Răng người Trung Cổ mòn kinh khủng cũng vì vậy. Thịt thì thường ướp muối để giữ lâu, nhưng muối thì đắt nên nhiều nhà để thịt hỏng rồi mà vẫn nấu. Dụng cụ ăn uống thì cũng bẩn không tưởng. Thìa gỗ, bát gỗ có khi dùng cả năm không rửa, chỉ lau qua bằng chính đôi tay của những người ăn uống, mà tay này thì lấy đâu ra sạch. Nước uống thì lấy từ giếng hoặc sông, mà giếng thì thường là gần chuồng ngựa, sông thì đầy rác. Sông thêm bẩn đến mức năm 1357, một tu sĩ viết thư phàn nàn rằng nước sông đen như mực và hôi như địa ngục. Vậy nên bia là cứu cánh. Bia thời đó đục ngầu, đôi khi có cặn lúa mạch nổi lên, nhưng ít ra bia lên men người ta tin rằng có ít vi khuẩn hơn. Tất cả những cái bẩn này thì dẫn đến cái gì? Đó là dịch bệnh. Nổi tiếng nhất là cái chết đen vào quãng thời gian giữa thế kỷ 14, giết chết gần nửa dân số châu Âu. Bọ chét trên chuột mang những vi khuẩn, mà chuột thì sống chung với người. Rác rưởi, nước bẩn, không gian chật chội trong thành phố làm dịch bệnh lây lan rất nhanh. Nhưng không chỉ có dịch hạch, bệnh lỵ, thương hàn, đậu mùa và đủ thứ bệnh khác cũng hoành hành. Ở Paris vào đầu thế kỷ 15, một cơn mưa lớn làm nước tràn vào nhà dân, mang theo phân và rác, khiến hàng trăm người ngã bệnh. Song, không phải tất cả đều tuyệt vọng. Một số tu viện có hệ thống nước tốt như tu viện Canterbury ở Anh, với ống dẫn nước từ suối vào. Người Hồi giáo ở Tây Ban Nha thời đó thì sạch sẽ hơn hẳn. Họ tắm hàng ngày, xây nhà tắm công cộng, trong khi dân châu Âu nhìn họ như những người ngoài hành tinh. Như vậy, đó là một bức tranh rất toàn diện về châu Âu thời Trung Cổ. Bẩn đến mức bạn không tin nổi họ sống sót như thế nào. Đường thì như cống, nhà như chuồng, người thì như chưa bao giờ biết đến xà phòng. Nhưng họ vẫn sống, vẫn xây nhà thờ, vẫn đánh nhau, vẫn yêu đương, vẫn sinh con đẻ cái. Có lẽ họ quen với cái bẩn đó rồi, giống như chúng ta quen với khói bụi đô thị vậy. Nếu bạn xuyên không về thời Trung Cổ, chắc chắn bạn sẽ chạy mất dép. Nhưng với họ, đó là một nét của văn hóa cuộc sống.